Em xin kính chào tất cả các bác bên ngành cửa nhôm, cửa nhựa nhé. Sau bao nhiêu ngày bão gió, giờ xưởng em này đầy ắp máy cắt nhôm chế Hitachi 380 hàng của Nhật Bãi. Đây em đang nhà em đang chuẩn bị hàng để trả hàng cho các bác. Do là mấy ngày bão gió nên là không giao hàng cho bác, là bây giờ em chuẩn bị em lên đơn là giao cho các bác một thể luôn nhá. Rất là nhiều máy để phục vụ cho các bác luôn nhá. Các bác cần máy thì cứ inbox trực tiếp cho em hoặc là liên hệ đến số điện thoại 0986 ạ. 28 nha. Sau bao nhiêu ngày bão gió, bây giờ em trở lại lợi hại hơn xưa đây ạ. Máy đầy xưởng nha các bác nhá. Bây giờ em test máy để trả hàng cho bác Lực ở thành phố Huế nhá. Máy 380 hàng của Nhật Bãi, kèm thêm lưỡi mới. Bác Lực vào nhận hàng giúp em nhá. Lưỡi mới của bác đấy nhá. Nhà em test máy để trả hàng cho bác Lực nhá. Bác Lực vào nhận hàng của em. Bây giờ là nhà em test máy cho bác, test đồ đứng cho các bác nhá. Nhà em test nhôm Việt Pháp ạ. Nhà em đang sử dụng chế độ tự động. Bấm một nút là ra sản phẩm nhé. Máy rất là đẹp. Máy hoạt động rất là nhịp nhàng luôn nhé các bác nhé. Tiện thể test luôn thuốc cho bác nha. Đấy các bác nhìn nha, 90 độ chuẩn gem nhá. Các bác để ý tay thước của nhà em này, ép sát vào thành nhôm nhá. Đây một đầu nó đứng rồi, khoan quay đây nhá. Đặt thước là một cái là lên độ luôn nha các bác nhá, không cần phải giữ, không cần phải chỉnh gì nữa nhá. Đặt thước cái này lên độ luôn nha các bác nhìn nhá. Quay chỗ này đấy, quay chỗ kia này, hai bên. Đây. Không ở cái nào. Rất là khít luôn nhá. Đấy. Chưa? Gì nữa? Đây là đầu của máy 1. Còn đây là đầu của máy 2. Đó. Đâu rồi? Thước bên nào? Đấy, bên nào cũng được. Bác Lực vào nhìn nha. Bác Lực vào nhận hàng giúp em nhá. Tối quá nhỉ? Anh nhìn chưa? Quay trọng với các bác nhìn đấy. Khít chưa? Đấy. Khít nhá. Trên và dưới nhá. Thước để làm in nhá. Đấy. Anh nhìn chưa? Đấy, rất là khít, không phải ánh sáng nhá. Bây giờ nhà em sẽ test góc chéo. Góc chéo cho các bác xem. Quay cái này là xong. Đấy. Rất đơn giản. Máy Hitachi 380 hàng của Nhật Bãi nhà em xuất xưởng bây giờ là 29 triệu nha các bác nhá.
29 triệu là kèm thêm 2 nứa nhật bãi theo máy này và 2 cục chuyển nguồn này, miễn vận chuyển 50 km ạ. 172,5 nhá. $172,5 nhá. Không. Một trăm nè, 172,5 nhá. Đó, có chưa nữa. Đó. Máy nhà em bảo hành 1 năm nhé các bác. 1 năm mà bộ điện hoặc đầu máy có vấn đề gì hỏng hóc thì nhà em sẽ sửa chữa miễn phí. Còn nếu mà nhà em không sửa chữa được thì nhà em sẽ đổi mới cho các bác nhé. Đây, bây giờ em đo góc chéo cho các bác nhé. Vừa em đo góc vuông rồi bây giờ em đo góc chéo này. Đây em trả hàng góc chéo cho các bác nhé. 45 độ như này đã khít chưa? Đó. Bên đây đây. Máy chế của nhà em là chạy điện dân dụng ạ. Góc này ra đây. Sẵn gem luôn nhá. Này các bác vào sắc này. Đấy. Đấy. Cắt 2 cây, cắt 2 cây lên, cắt lên. Chiều dài mặc định máy của nhà em là 3m65 ạ. Khổ độ cắt dài của máy là 2m97 ạ. Khổ độ ngắn nhất là của máy Hitachi của Nhật Bái là 59 ạ. Còn nếu mà các bác muốn cắt dài hơn thì các bác có thể cắt một đầu nha. Các bác muốn cắt dài hơn thì mình dùng chế độ cắt một đầu riêng biệt nhé. Còn nếu mà các bác muốn cắt ngắn hơn thì là ngược lại ạ. Các bác cắt ngắn hơn thì các bác cũng dùng chế độ cắt một đầu. Đây nhà em cắt để nhà em ghép góc vào cho bác Lực. Đấy anh ghép góc này. Bốn năm trong hết cả mà. Bây giờ em cho ghép góc vào cho các bác xem nhá. Các bác thông cảm là nhà em không có nhiều nhôm nên thành ra là em sẽ ghép góc đại diện cho các bác này. Các bác cứ yên trí, các bác ở gần thì nhà em sẽ nên chuyển giao công nghệ miễn phí và lên khung lên cửa cho các bác. Kia chưa, đây độ khe, đây nhìn khe này nữa, đây nhìn khe này, đây, khe dưới này, khe dưới. Đây. Tự động vào, đấy. Đây nha, các bác nhìn nhá. Trên dưới. Trên dưới là như nhau luôn nhá. Đấy, bây giờ nó có vuông có nhấc đây. Đây, 90 độ này. Đấy. Đây. Đây là nhà em gọi là chưa có bàn kính để ghép đấy. Nhà em để lên đây. 90 độ nhá. Rồi, ok chưa ạ? Đấy. Em trả hàng cho bác Lực nhá. Cắt cho anh có cắt có sinh pha đó. Chúc cho vâng. Chúc cho máy về với này bác Lực gặt hái được nhiều công trình lớn nhá.
Và chúc cho công việc của các bác của bác Lực luôn luôn gặp nhiều may mắn và thuận lợi nhé các bác Lực nhé. Nhà em test thử nhôm Sinpha. Nhôm Sinpha Trung Quốc, Quảng Đông. Đấy. Sao mờ thế nhỉ? Đấy, được rồi. Tối nó không sáng, nó không sáng. Ngược sáng. Đường cắt cực kỳ là ngọt lên nhá bác Lực nhá. Bên đây nữa đấy, dụng luôn tại chỗ. Đường cắt thật là thẳng. Sáng bóng luôn nhá. Quay thẳng như này, để thẳng như này mới nhìn thấy chứ, để chéo nhìn thấy gì. Đó, để thẳng rồi đấy. Nhìn mặt thẳng phẳng nhìn chưa đấy. Đây bên đây đó. Sáng quắc luôn, thẳng đét luôn. Đấy. Sinpha 22. Cắt nguồn điện, sáng bóng. Xin chào ông Lực nhá. Xong rồi đấy. Các bác cần máy thì cứ liên hệ đến số điện thoại 0986 nhá. Không có tivi 758 nhá. 928 ạ. Bây giờ em xin kết thúc video để nhà em còn tiếp tục công việc cày đêm nhá. Các bác hãy like giúp em và đăng ký kênh của em nhé, để được theo dõi những video mới nhất của xưởng Vĩnh Phát nhá. Em xin chào tất cả các bác nhá. Em xin chào các bác và hẹn gặp lại các bác ở video tiếp theo nhá.